cho đẹp mối duyên tình thuyền lòng chung. Vâng, kính thưa quý vị, chia sẻ có Thắng và có Giàu Hải Lý đến từ tới lâu đài Phúc Trang Long của Quân Đại Bình. Kính thưa quý vị, bạn kính mến, trải qua một thời gian dài tìm hiểu của hai em Quốc Thắng và Hải Lý, hai em tìm hiểu đến đâu xin phép hai gia đình đến đó, và hai gia đình đều đồng ý và nhất trí cho hai em làm lễ thành hôn ngày hôm nay. Và để rồi Thắng về cốt đất trồng cau, cho Lý trồng kẻ, cây trầu cạnh bên, giờ đây trầu đá lớn lên, trầu xanh cho trái, đôi ta lên vợ chồng. Vâng, và bây giờ ban tổ chức trân trọng kính mời hai em ký bản đăng ký kết hôn trong ngày Phúc để làm bằng chứng tình yêu suốt đời. Vâng, xin mời. Vâng, xin chào và mời hai em, và trân trọng kính mời hai em hãy hướng mặt về phía hậu trường để chào đón hai vị đại diện của họ cùng đội làm thành đối thủ của những bạn bè thân thiết đã trở về với lễ hôn của hai em ngày hôm nay. Vâng, và hoan hỉ trân trọng kính mời đội làm thành đối thủ trở về với sân trường để dự buổi lễ hôn của hai em có Thắng và Lý. Vâng, kính thưa toàn thể các bạn kính mến, thúc là Nghi Xuân quả thật là giàu, con trai con gái không đâu để bằng. Nếu ai thắc mắc hỏi chăng hay nhiều chút rẻ, Quốc Thắng là bằng chứng đây. Vâng, kính thưa quý vị, và hướng về sân khấu của trường ngày hôm nay, quý vị hãy trần mắt chứng kiến đôi làm thành nữ tú đẹp nhất và hạnh phúc năm 2015, đó là chú rể Quốc Thắng và con dâu Hải Lý. Vậy thì quý vị bạn hãy tạm ứng cho em một tràng pháo tay chúc mừng hạnh phúc cho em. Vâng, xin cảm ơn. Kính thưa quý vị bạn kính mến, về sự lễ hôn của hai em ngày hôm nay còn có hai vị đại diện cho họ là trai, đại diện cho họ là gái, đại diện con bên đó. Vậy bạn tôi trân trọng kính mời hai vị đại diện của hai hoài đứng dậy ra mắt kêu. Vâng, xin mời. Vâng, từ cứ chụp mặt đến xin được cảm ơn vị gì và trân trọng kính mời hai vị hãy an toàn. Vâng, xin mời. Kính thưa quý chụp mặt kính mến, nhận được lời mời của chú rể Quốc Thắng và cô dâu Hải Lý, ban nhạc tình quê chúng tôi chuyên đi cầu chúc hạnh phúc đôi đôi trong bạn trẻ ở mọi miền đất nước của Hàn Quốc cũng trở về đây phụ chú rể cô dâu phục vụ quan viên họ kính chụp mặt trẻ. Vậy thì quý bạn hãy lộ một chào to chào đón bên nào tình quê. Vâng, kính thưa tất cả các bạn kính mến, đỡ lời cho chú rể và cô dâu cũng như chỉ lời cảm ơn của hai gia đình từ Việt Nam sang. Bạn tôi chân thành cảm ơn tấm lòng và ngọc của quý nhiều bạn trẻ nhóc quản ngại đường xá xa xôi bước chút thời gian và ngọc trở về đây vừa lấy thành hôn của hai em Quốc Thắng và Hải Lý được đúng giờ. Kính thưa tất cả các bạn kính mến, từ ngày xưa thượng đế sinh ra con người, nhưng con người cứ mải mê với công việc lên trong một cơn tức giận, thượng đế đã xẻ tình yêu đã làm hai mảnh rồi quạng đi muôn hướng. Cho đến ngày nay trai gái lớn lên họ cứ phải đi tìm nhau. Ở Việt Nam hai em Quốc Thắng và Hải Lý họ không tìm thể đến nhau, và họ cùng nhau lặn lội sang đất nước xứ sở Kim Chi Korea để tìm nhau, và trải qua 5 tháng gần gũi tìm hiểu lẫn nhau, lửa gần xăng rồi cũng có ngày phải bén. Tình yêu của hai em đã được chấm lở và bắt nguồn từ lao động. Họ đã lấy đèn polio thay cho ánh sáng mặt trời để sưởi ấm trái tim ra lạnh hai mấy năm nay đáy biển mò kim. Trong 5 tháng với tình yêu chớm nở đã đơm hoa răng nhụy cho nhau, đã trải qua một tình bạn chân thành và sàng lọc một tình yêu chân chính. Vâng, cái gì đến ước mơ rồi sẽ đến, như chồi non đâm lộc nở thành hoa, như tình anh không bao giờ vơi cạn, với tình em thì son sắc đợi chờ. Giờ đây chồi non đã đâm lộc nở hoa, tình anh đã hẹn rằng ta với mình yêu nhau chỉ một mối tình, keo sơn gắn bó chỉ mình với ta. Niềm vui trẻ cũng như già, về đây tất cả đều là mừng duyên, mừng cho bến đá gặp thuyền, mừng cho đôi bạn nên duyên vợ chồng. Kính thưa quý chị bạn kính mến, trải qua những năm tháng dài gian nan và thử thách giữa biển cả sóng to gió lớn, cho đến ngày hôm nay con thuyền tình yêu đã đưa hai em cập bến bờ hạnh phúc an toàn. Để rồi hôm nay đây trước khuôn trường khang trang đầu lấy, trước sự chứng kiến đông đủ của quan viên họ, quý chị bạn, hai em đã chính thức ra mắt làm lễ thành hôn. Đây là một ngày trọng đại nhất của cuộc đời mỗi con người. Kính thưa quý chị bạn kính mến, thật là trăm năm chọn lấy một ngày, và một ngày cũng chọn lấy một giờ. Giờ đó là giờ đẹp nhất cuộc đời chú rể
Quốc Thắng và cô dâu Hải Lý. Vậy thay mặt cho ekip thực hiện chương trình lễ thành hôn của hai em, ban tổ chức tôi xin trân trọng tuyên bố lễ thành hôn của rể Quốc Thắng, xin duyên của cô dâu Hải Lý chính thức xin phép được bắt đầu. Vâng, thật đúng là pháo tay đất lộ, pháo chúc mừng hạnh phúc, hoa vẫn tươi, hoa là rất lòng người. Vừa rồi các chương bàn thưởng thức bản nhạc không lời do tập thể anh ban nhạc chúng tôi thực hiện để chúc mừng hạnh phúc cho làm cho em sống được lờ vạc răng long lưng còng gối mỏi. Kính thưa các chương bạn kính mến, vâng, sau đây quý chương bạn hãy lắng nghe những dòng sông tâm sự với những vị ngọt dù xa lắng động đôi bờ được khắc sâu bởi những ân tình, những ca khúc ca ngợi quê hương Việt Nam yêu dấu, ca ngợi tình yêu đôi đứa, ca ngợi hạnh phúc cho năm cho em Quốc Thắng và Hải Lý ngày hôm nay do ban nhạc tình quê chúng tôi biên tập và soạn thảo với chủ đề mãi mãi một tình yêu. Vâng, và mở đầu chương trình văn nghệ hát mừng cho em ngày hôm nay, ban tổ chức vinh dự giọng ca của Hoàng Lý sẽ mở đầu chương trình văn nghệ hát mừng cho em. Vâng, xin mời giọng ca của Hoàng Lý. Hôm nay ngày vui của Quốc Thắng và Hải Lý, mình gửi đến hai bạn một ca khúc mang tên Hải Linh của Vũ Quốc Việt. Vâng, chúc cho hai bạn trăm năm hạnh phúc và chúc toàn thể hội hôn một chuỗi chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Gió vẫn còn gọi mùa thu đến khắp trời, nắng vẫn còn gọi mùa xuân đến với đời. Thì em ơi xin đừng chờ lâu, vì cuộc đời còn bao nắng ấm. Sóng vẫn còn mưa cát trắng biết chiều, nước vẫn còn một màu xanh biếc thưa nào. Dòng sông xưa vẫn ngàn năm trôi mãi, trời hoài thế biên lớn. Và mình cùng hát lên nào lời tình tha thiết, cùng hát lên nào lời thì muôn nói, cùng hát lên đi xua tan đi bao nỗi buồn và cùng đáp lên niềm vui. Dù rằng lời lắm không chậm đường dài phía trước và lối đi về gầm gành ai biết, cùng hát vang đi cho niềm vui ngất trời và ngày thêm ước mơ. Dù rằng đời lắm không chậm đường dài phía trước và lối đi về gập ghềnh ai biết, cùng hát vang lên chua tan đi bao nỗi buồn và cùng đắp lên niềm vui. Gió vẫn còn gọi mùa thu đến khắp trời, nắng vẫn còn gọi mùa thu đến với đời. Thì em ơi xin đừng chờ lâu, vì cuộc đời còn bao nắng ấm. Sóng vẫn còn gọi bước cát trắng biên chiều, nước vẫn còn một màu xanh biên thứ nào. Dòng sông xưa vẫn ngàn năm trôi mãi, trôi oai về biển lớn. Và mình cùng hát lên nào lời tình tha thiết, cùng hát lên nào lời thì muôn nói, cùng hát lên đi xua tan đi bao nỗi buồn và cùng đắp lên niềm vui. Dù rằng đời lắm không chậm đường dài phía trước và lối đi về gập ghềnh ai biết, cùng hát vang lên xua tan đi bao nỗi buồn và cùng đắp lên niềm vui. Xin hãy